Đây là một cái áo mà tôi rất là thích. Từ lâu rồi tôi đã không mặc được nó nữa, bởi vì nó không cài được cúc ngực. Tôi đang nghĩ đến việc làm cho nó rộng hơn. Phía trước của áo rất là nhiều chi tiết nên khả năng không thể sửa được. Vì thế nên là tôi đang nghĩ đến việc là sửa từ phía sau lưng của áo. Vì đây là áo vest nên là có rất nhiều mảnh được ghép lại. Vì vậy nên tôi chọn một cái đường may ở giữa và tháo ra. Và chắc chắn là tôi sẽ sửa từ đường may này. Với màu sắc và họa tiết trên áo thì các bạn có thể chọn màu đỏ hoặc đen. Tuy nhiên là tôi chọn màu ghi để các bạn dễ dàng nhìn thấy. Bạn cắt một tấm vải dài hơn thân áo là 2 cm. Đó là phần dành cho đường may. Bề rộng của tấm vải tùy thuộc vào độ lớn của áo mà bạn muốn nới ra. Như của tôi đang để là 8 cm. Bạn hãy vắt sổ xung quanh. Tôi cố định mảnh vải với thân áo bằng những cái ghim để việc may vá được dễ dàng hơn. Sau đó các bạn may vòng quanh. Sau khi cài ghim xong thì các bạn sẽ may vào đường nào. Các bạn hãy nhìn nhé. Đây là nếp gấp cũ của đường viền áo này, thì các bạn may cách đó là khoảng 0,7 cm. Bên này các bạn cũng làm tương tự, cách 0,7 cm. Sau đó các bạn may xung quanh. Bên còn lại các bạn cũng may tương tự, cách nếp gấp cũ của áo khoảng 0,7 cm. Sau khi may xong thì sẽ như thế này. Các bạn nhìn đây, đây là cái mép cũ của áo. Đường may nó thụt vào bên trong. Khi bạn để áo ở trạng thái tự nhiên thì luôn luôn áo nó sẽ có xu hướng là che khuất được cái phần can vải. Như vậy các bạn có thể giấu được đường can áo, chỉ khi mở ra thì mới nhìn thấy được cái đường đó. Còn đầu mép thì các bạn sẽ xử lý như thế nào? Tại vị trí này thì các bạn có thể làm hai nếp gấp đối xứng. Nhưng mà tôi nghĩ rằng cách này sẽ không đẹp, vì ở mặt phải nó sẽ có rất nhiều nếp gấp và nó sẽ rất là lộn xộn. Tôi sẽ làm theo cách khác là dồn vải về tất cả một bên. Sau đó tôi trả lại đường gấu như ban đầu. Khi đó thì mặt phải nó sẽ rất đẹp, nó sẽ như thế này. Vì cái áo này không có đường may ở gấu nên là tôi cũng sẽ dùng kim để khâu tay. Và tôi đã được một cái gấu áo hoàn thiện. Nó sẽ như thế này. Tôi mở ra và tôi đóng lại, nó rất khít. Phần trên cổ áo các bạn có thể làm tương tự. Phần này các bạn có thể khâu tay cũng ok. Bây giờ bên trong cổ sẽ xử lý như thế nào? Các bạn nên cho một đường may vào đây cho chắc chắn. Phần cổ này các bạn cứ mạnh dạn tháo ra, rồi sau đó lại may lại. Bạn giấu hết phần vải can vào bên trong. Sau đó bạn may một đường trở lại. Đây là toàn bộ phần thân áo mà sau khi tôi đã sửa xong. Mở ra nó sẽ như thế này. Có những lúc bạn thấy không cần thiết là phải đóng hết áo ở phía đằng trước thì bạn có thể sáng tạo bằng cách là thêm những hàng cúc cùng tông màu vào lưng áo như thế này. Và chúng được cài khuy ở bên trong. Tôi thấy thêm một hàng cúc như thế này cũng khá là ổn, không vấn đề gì. Một cách khác nữa để trang trí là các bạn có thể cho cái hàng cúc xuống phía dưới. Sau đó các bạn thùa khuyết ở phía trên. Tôi nghĩ nó cũng ổn, không vấn đề. Khi lưng áo bị căng ra sẽ lộ ra hàng cúc. Nó cũng khá là đẹp. Đây là toàn bộ cái áo mà tôi đã sửa xong.
Khi căng ra nó sẽ như thế này. Bây giờ tôi lật mặt phải cho các bạn nhìn xem. Đó, ở trạng thái tự nhiên thì nó sẽ được giấu hết. Chỉ khi căng ra thì nó mới lộ ra cái đường can. Không ai phát hiện ra. Giờ tôi mặc thử cho các bạn xem nhé. Lúc trước cái cúc này không thể đóng được, bây giờ tôi đã đóng thoải mái. Các bạn thấy sao? Cũng ok đấy chứ. Cảm ơn các bạn đã đón xem. Nếu thích video, các bạn nhớ nhấn nút đăng ký nhé.